ảnh vệ tinh hé lộ Trung Quốc âm mưu vô hiệu hóa hệ thống vũ khí đối thủ trên Biển Đông. Đức nói đưa tàu chiến tới Biển Đông chỉ là khúc dạo đầu, có thể đến Đài Loan. Tàu ngầm Mỹ đã về cảng sau khi lê lết hơn 11.000 km với phần mũi vỡ nát. Chuyên gia, hàng ngàn lính Nga tử trận nếu xâm lược Ukraine. Liệu Taliban sẽ phải đối mặt với một cuộc chiến mới? Sạt lở mỏ ngọc Myanmar, tìm thấy một thi thể, lo ngại gần 100 người mất tích. Siêu bão tàn phá cuộc sống 1,8 triệu người Philippines, ít nhất 2 người chết khát. Lũ lụt Malaysia, 66.000 người dân di tản, 11 người chết, Thủ tướng thừa nhận thiếu sót. Khám phá bí ẩn kỳ này, hóa thạch khủng long trong quả trứng 66 triệu năm nhìn giống hệt chim non. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Hệ thống anten quân sự dày đặc mọc lên tràn lan ở Biển Đông. Đây là một bằng chứng nữa cho thấy Bắc Kinh quyết tâm thống trị vùng biển có vai trò chiến lược này. Trung tâm Chiến lược và Nghiên cứu Quốc tế cảnh báo Bắc Kinh đang thực hiện những bước lớn để phát triển chiến tranh điện tử, thông tin, nâng cao năng lực thu thập tình báo xung quanh Biển Đông. Điều đó nghĩa là Bắc Kinh có tiềm năng biến vùng biển có giao thông dày đặc trở thành vùng chết của thông tin liên lạc và điều hướng. Theo New York Post, cuộc chiến để thống trị quang phổ điện tử ở khu vực đã bùng nổ. Hồi năm ngoái, truyền thông Trung Quốc khẳng định máy bay tấn công Mỹ mất kiểm soát khi bay qua Biển Đông. Báo cáo nói thêm, tất cả công vụ trong cabin đều bị nhiễu loạn, các tiêm kích hoàn toàn mất kiểm soát và không thể liên lạc với thế giới bên ngoài, nhưng họ không biết chuyện gì đang diễn ra. Những dữ liệu nói trên dường như đề cập tới sự cố năm 2018, khi máy bay EA-18G Growler của Hải quân Mỹ xuất kích từ tàu sân bay USS Theodore Roosevelt bị kẹt nhiều thiết bị. Dù vậy, các phi công nói họ chưa từng rơi vào tình huống nguy hiểm. Tuy nhiên, Bắc Kinh chắc chắn đang quyết tâm có đủ khả năng gây nhiễu loạn và đe dọa máy bay Mỹ, theo tờ New York Post chỉ ra. Trong báo cáo gần đây của Viện Brookings cảnh báo, chiến tranh tương lai không chỉ có cháy nổ mà còn bao gồm vô hiệu hóa hệ thống của đối phương, hệ thống giúp quân đội vận hành. Những ví dụ cụ thể bao gồm xe tăng không thể khởi động hoặc thậm chí chuyển hướng tên lửa đang bay giữa chừng đến một mục tiêu khác. Nhiều hình ảnh vệ tinh cho thấy tại đảo Hoàng Sa của Việt Nam nhưng bị Trung Quốc chiếm đóng trái phép. Trung Quốc đã lắp đặt số lượng lớn hệ thống anten và đĩa vệ tinh quân sự. Hiện Trung Quốc còn mở rộng chuyện này ở thị trấn Mumian thuộc tỉnh đảo Hải Nam. Theo New York Post, Trung Quốc đang rất quyết tâm bành trướng quân sự, không chỉ gây sát thương vật lý mà còn muốn tấn công vào khả năng điều hướng và liên lạc của các nước khác trên Biển Đông. Điều đó nghĩa là máy bay tấn công không thể xác định được mục tiêu tấn công của chúng, máy bay không người lái có thể phản chủ và Trung Quốc cũng muốn phá hủy mạng lưới chia sẻ dữ liệu phức tạp, hỗ trợ cho các loại vũ khí tối tân như tiêm kích tàng hình F-35. Tư lệnh Hải quân Đức cho biết, việc nước này vừa gửi tàu chiến đến Biển Đông thực ra chỉ là khúc dạo đầu. Berlin muốn nhắn Bắc Kinh rằng Đức đã tăng cường hiện diện quân sự ở vùng biển tranh chấp. Cụ thể, phát biểu trên tàu khinh hạm Bayer hôm 21 tháng 12, Phó Đô đốc Cây Achin Strobach cho biết hành trình của tàu đi qua Biển Đông tuần trước đánh dấu lần đầu tiên Đức gửi tàu chiến tới khu vực trong gần 2 thập kỷ. Chỉ là một tín hiệu cho thấy cường quốc châu Âu đã sẵn sàng hiện diện lâu dài thông qua từng bước đi nhỏ. Về những bước tiếp theo sau khúc dạo đầu, Phó Đô đốc Strobach cho biết Berlin hy vọng triển khai thêm chiến hạm và chiến đấu cơ đến châu Á từ năm 2023. Ông nói thêm, lợi ích cốt lõi của Đức nằm ở việc duy trì trật tự quốc tế dựa trên luật lệ ở khu vực. Lần này, chúng tôi sẽ bắt đầu với những bước nhỏ, có thể sẽ đi qua eo biển Đài Loan trong lần kế tiếp. Khi chiến hạm Bayer cập cảng quân sự Changi ở Singapore, Phó Đô đốc Strobach phát biểu, mục đích của chuyến đi không phải là gây hấn, mà do Berlin bị thôi thúc phải gửi thông điệp cho Bắc Kinh. Theo trang AT, việc cường quốc như Đức đột ngột gửi tàu chiến đến Biển Đông là dấu hiệu cho thấy Berlin đang thay đổi cách truyền tải thông điệp của họ. Tàu Bayer đến châu Á vào tháng 8 với khoảng 200 thủy thủ, sau đó khoảng một tháng, Đức cho rằng việc Trung Quốc từ chối cho chiến hạm Đức cập cảng Thượng Hải là một quyết định chính trị. Tàu ngầm nát mũi USS Connecticut của Mỹ vừa hoàn thành hành trình gian khổ dài gần 11.300 km để quay về cảng quê nhà vào ngày 21 tháng 12. Đây là một trong 3 tàu ngầm thuộc lớp tiên tiến nhất của Hải quân Mỹ. Nó dự kiến cần phải trải qua quá trình sửa chữa kéo dài ở xưởng đóng tàu Hải quân Puget Sound ở bang Washington. Tàu ngầm Connecticut đã đâm phải núi ngầm không có trong hải đồ ở Biển Đông. Vào ngày 2 tháng 10, có 11 thủy thủ bị thương trong vụ tai nạn, gồm 2 người có tình trạng tương đối nặng. Tất cả thủy thủ được điều trị và không cần nhập viện. Hải quân Mỹ với sự hỗ trợ của nhóm ở xưởng Puget Sound đã cố gắng sửa chữa tàu ngầm tại đảo Guam. Tuy nhiên, do quá trình quá phức tạp, con tàu lại phải lết về xưởng ở Washington. Hải quân xác nhận cảm biến hạt nhân và bộ phận đẩy của tàu không bị hư hại do va chạm.
Và lúc tàu ngầm đến San Diego trên hành trình về nhà, ảnh chụp cho thấy hậu quả của cú đâm. Con tàu bị mất vòm sonar ở phần thân. Một video cho thấy tàu ngầm Mỹ di chuyển rất khó khăn khi tiếp tục hành trình từ San Diego. Nó luôn ở trong tình trạng trôi sụt dù mới xuất phát ở vùng nước gần bờ và điều kiện thời tiết tốt. Phần mũi tàu trơ trọi vì không có mũi thép che tạm sau sự cố, làm lộ rõ khoang chứa hệ thống định vị thủy âm. Aaron Amick, cựu quân nhân với 20 năm kinh nghiệm trong lực lượng tàu ngầm Mỹ nhận xét, tôi nghĩ hành trình từ đảo Guam về San Diego và tới Bremerton khiến thủy thủ đoàn tàu hết sức mệt mỏi và khổ sở. Đó là hành trình ác mộng với những người bị say sóng. Theo USA Today, sẽ còn rất lâu con tàu mới có thể hoạt động lại. Vào năm 2005, tàu ngầm tấn công nhanh USS Francisco cũng đâm phải núi ngầm ở Mỹ, khiến một thủy thủ tử nạn và 97 người khác bị thương. Xưởng đóng tàu hải quân đã mất 3 năm rưỡi để sửa chữa và chi phí lên tới 134 triệu đô la Mỹ. Biển Đông, nơi Trung Quốc đang quân sự hóa nhiều thực thể, vẫn chứa đựng rất nhiều chướng ngại vật dưới đáy biển, chưa được đánh dấu trên hải đồ và hình ảnh vệ tinh. Vùng biển này là thách thức to lớn với mọi tàu ngầm trên thế giới. Quân đội Nga áp đảo Ukraine về quân số và vũ khí. Tuy nhiên, cái giá phải trả là rất đắt nếu Điện Kremlin phát động xâm lược. Tổng thống Vladimir Putin sẽ phải đối mặt với việc mất đi hàng ngàn binh sĩ Nga, theo Reuters nhận định. Các nhà phân tích quân sự phương Tây cho biết, quân Ukraine được huấn luyện và trang bị vũ khí tốt hơn rất nhiều so với năm 2014, thời điểm Nga sát nhập Crimea. Sau đó, Ukraine nêu cao tinh thần bảo vệ lãnh thổ nội địa. Với những lý do đó, Tổng thống Putin có thể không muốn mạo hiểm chinh phục hoàn toàn Ukraine. Chúng ta sẽ không có một mũi tên màu đỏ khổng lồ trực chỉ Ukraine. Tôi không tin người Nga có khả năng đàn áp Ukraine và xâm chiếm cả đất nước ngay lập tức. Tôi cũng không tin Moscow muốn làm như vậy. Trích lời Trung tướng về hưu Ben Hochi, hiện làm việc tại Trung tâm Nghiên cứu Chính sách châu Âu. Một kế hoạch khả dĩ hơn là Nga tiến vào phía đông và phía tây của Ukraine, từ vùng Donbass, hiện do phiến quân thân Nga kiểm soát. Từ đó, Nga sẽ liên kết nhiều nhánh quân từ bán đảo Crimea và Biển Đen. Tuy nhiên, ngay cả với kế hoạch ít tham vọng hơn, Nga vẫn đối diện với thương vong lớn. Simon Quisman, chuyên gia vũ khí ở Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế Stockholm, cho rằng nếu xâm chiếm Ukraine, Nga sẽ đối mặt với quy mô cuộc chiến vượt hẳn Chechnya vào thập niên 1990 và cuộc xâm chiếm chóng vánh ở Georgia vào năm 2008. Trong hội nghị trực tuyến vào ngày 7 tháng 12, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã bày tỏ hy vọng gặp trực tiếp Tổng thống Nga Vladimir Putin. Thế nhưng vào hôm thứ Ba ngày 21 tháng 12, Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken lại khẳng định không có kế hoạch cho cuộc gặp trực tiếp giữa nguyên thủ hai quốc gia. Tuyên bố của ông Blinken đưa ra trong bối cảnh căng thẳng về việc quân đội Nga tăng cường ở biên giới với Ukraine. Ông Blinken chia sẻ, tôi nghĩ rằng trước hết chúng ta phải xem liệu có tiến triển nào về mặt ngoại giao hay không. Ngoại trưởng Mỹ còn gợi ý, chúng tôi muốn thấy Nga giảm hoạt động quân sự, điều động lực lượng rời khỏi biên giới Ukraine để hạ nhiệt căng thẳng. Liên quan Afghanistan, hậu chiến tranh, nguồn tin từ Reuters cho biết quốc gia Nam Á này đang ngày càng chìm sâu vào khủng hoảng kinh tế sau 2 thập kỷ bị bủa vây bởi bom rơi đạn lạc. 4 tháng sau khi thủ đô Kabul thất thủ và rơi vào tay lực lượng Taliban, thế hệ chiến binh Taliban trẻ tuổi chinh phục Kabul đã trải qua giai đoạn hưng phấn trong việc giành chiến thắng. Nhưng giờ đây họ phải đối mặt với tương lai bất định của đất nước. Điều mà họ tự hào từ trước tới nay là những ký ức nơi chiến trường, nhưng hiện tại các chiến binh phải thích nghi với một thế giới muốn quên đi chiến tranh. Không những vậy, chính quyền Taliban còn phải đối mặt với làn sóng nghi hoặc và thiếu thiện cảm từ cộng đồng quốc tế, đặc biệt là về vấn đề quyền cho phụ nữ và trẻ em gái. Câu chuyện chính sách giáo dục cho phái nữ và kế hoạch cho các học sinh nữ trở lại trường là một đề tài mà chính quyền Taliban thường xuyên được chất vấn. Bên cạnh đó, những nỗi lo về một tương lai đầy bạo lực dưới sự điều hành của chính quyền Taliban cũng là một chủ đề nóng khiến quốc tế phẫn nộ. Trong đó, những người đã từng làm việc hoặc còn liên hệ với chính quyền cũ luôn lo ngại về một sự trả thù. Theo Reuters, tất cả những vấn đề vừa nêu sẽ là một trận chiến khó khăn tiếp theo cho những thành viên của Taliban sau những giây phút tự hào về thành tích của mình trong cuộc chiến đã qua. Trong lúc đó, một tín hiệu tích cực đã đến với lực lượng Taliban khi Liên Hợp Quốc đang cân nhắc nguồn ngân sách 6 triệu đô la Mỹ để trợ cấp tiền và lương thực cho các chiến binh Hồi giáo. Khoản trợ cấp này là một phần của việc mở rộng hiệp định được thực hiện dưới thời chính phủ Afghanistan trước đó. Được biết, hiện có khoảng 3.500 nhân viên Liên Hợp Quốc đang làm việc tại Kabul, cùng với 10 văn phòng của Liên Hợp Quốc tại quốc gia Nam Á đang được Taliban bảo vệ. Tuy nhiên, có những câu hỏi về việc liệu các khoản thanh toán có vi phạm các lệnh trừng phạt của Liên Hợp Quốc và Hoa Kỳ đối với Taliban hay không. Ngoài ra, theo Reuters, khoản thanh toán sẽ được chuyển cho Bộ Nội vụ Afghanistan. Cơ quan hiện đang chịu sự lãnh đạo của một thủ lĩnh Taliban, đồng thời cũng là một nhân vật bị FBI truy nã và bị chính quyền Mỹ trừng phạt. Một mối quan tâm khác cũng được đặt ra là về việc liệu Liên Hợp Quốc có thể phát hiện ra sự chuyển hướng của các khoản thanh toán cho các mục đích trái phép hay không.
Ít nhất một người chết và hàng chục người mất tích trong vụ sạt lở mỏ ngọc miền Bắc Myanmar. Sự việc xảy ra ở khu Hapakan, bang Kachin, xảy ra lúc 4 giờ sáng nay ngày 22 tháng 12. Lúc đó khoảng 100 người mất tích, báo The Guardian dẫn lời một thành viên cứu hộ cho biết. Chúng tôi đã đưa 25 người đi bệnh viện và tìm thấy một thi thể. Khoảng 200 nhân viên cứu hộ đang tìm kiếm các nạn nhân. Họ còn sử dụng thuyền để phát hiện người tử nạn ở khu vực hồ lân cận. Một nhóm dân sự nói với Reuters rằng hơn 80 người có thể bị nước cuốn ra hồ trong vụ sạt lở. Giới chức đến hiện trường vào lúc 7 giờ sáng và vẫn đang chỉ đạo cứu nạn. Các mỏ ngọc ở Myanmar khét tiếng nguy hiểm. Vào năm 2020, hơn 160 người đang khai thác thì bị chôn sống trong hàng loạt vụ lở bùn ở Hapakan. Trước đó, cũng có 54 người thiệt mạng do đê chắn của hồ nước bị vỡ vào năm 2019. Siêu bão đi qua, người dân Philippines vẫn vô cùng chật vật để tiếp tục cuộc sống. Họ thiếu thốn trăm bề, từ thức ăn, nước uống đến một mái che đầu. Khắp nơi hoang tàn đổ nát, ngập nước, giao thông và liên lạc gián đoạn, trong khi thời tiết lạnh hơn vào cuối năm và dịch bệnh vẫn hoành hành. Siêu bão Rai đã tàn phá kinh hoàng miền Trung và miền Nam đất nước Đông Nam Á. Cơn bão đổ bộ vào ngày 16 tháng 12, khiến gần 400 người tử vong và ảnh hưởng 1,8 triệu người, bao gồm 630.000 người mất nhà cửa. Đây là bão mạnh nhất càn quét Philippines trong năm nay. Mặt khác, đài phát thanh ở Tacloban của Philippines cho biết đã có 2 trường hợp chết vì mất nước xảy ra ở làng Daba thuộc đảo Siargao vào ngày 21 tháng 12, trong bối cảnh khu vực này thiếu nước sạch sau khi bị siêu bão Rai tàn phá. Tổng thống Rodrigo Duterte vào thứ Hai yêu cầu khôi phục mạng lưới điện năng và thông tin liên lạc. Ông cũng hứa chi 200 triệu đô la Mỹ cho nỗ lực khắc phục thiên tai. Hiện các nước Trung Quốc và Nhật Bản đã gửi viện trợ. Liên Hợp Quốc cho biết đang họp với các đối tác và sẽ sớm hỗ trợ. Thủ tướng Malaysia Ismail Sabri Yaakob ngày 21 tháng 12 thừa nhận sai sót thiếu kém trong việc ứng phó hỗ trợ đợt lũ trăm năm mới có một của đất nước. Hiện trò chơi đổ lỗi đang làm xáo động chính trường Malaysia với sự chỉ trích gay gắt từ tiểu bang Selangor do phe đối lập lãnh đạo khiến cho công tác cứu nạn càng bị chậm hơn. Thủ tướng cho hay, tôi không chối bỏ những điểm yếu và sẽ cải thiện trong tương lai. Trách nhiệm không chỉ thuộc về mỗi chính phủ liên bang mà chính quyền các bang và lực lượng tuyến đầu cũng phải gánh vác. Ý kiến chỉ trích cho rằng chính phủ không đánh giá đúng mức độ nghiêm trọng khi nước lũ bắt đầu dâng lên và cơ quan ứng phó lũ lụt đã phản ứng rất chậm chạp. Thung lũng Klang, trung tâm của vùng nông nghiệp bang Selangor, vẫn còn ngập lênh láng, hơn 60.000 người phải di tản và ít nhất 17 người tử vong. Nạn nhân mất tích được báo cáo trên cả nước, 8 trong số 11 bang thuộc bán đảo Mã Lai bị ảnh hưởng nặng nề do lũ lụt. Nỗi lo ngại càng ngày càng gia tăng khi 267 ca nhiễm COVID-19 được phát hiện, trong số đó có người di tản vào ngày 21 tháng 12. Hình ảnh cho thấy ô tô nổi lênh bênh, trong khi đó dự báo mưa vẫn trút xuống trong tuần này. Tình hình thời tiết đáng lo ngại được ghi nhận tại Bolivia vào hôm thứ Ba ngày 21 tháng 12, khi các khu vực tại quốc gia Nam Mỹ phải hứng chịu các trận mưa xối xả và dòng lũ cao từ các con sông tràn vào. Tại Santa Cruz ở phía đông nam Bolivia, 2 công nhân nạo vét trong lúc cố gắng di rời các máy móc đã bị cuốn trôi bởi dòng lũ tràn vào từ sông Pirai. Máy bay trực thăng đã được điều động để tìm kiếm những người mất tích trong khu vực lũ lụt. Theo báo cáo của các phương tiện truyền thông địa phương, trận mưa lớn đã làm hư hại hàng chục ngôi nhà và hoa màu. Các khu vực dân cư cũng bị chia cắt khi đường cao tốc bị ngập lụt nặng nề. Cơ quan khí tượng thủy văn quốc gia đã ban hành cảnh báo màu cam do mực nước dâng cao ở Santa Cruz và Cochabamba. Tổng thống Mỹ Joe Biden ngày 21 tháng 12 cảnh báo nguy cơ mà những người chưa tiêm phòng phải đối mặt. Ông nói họ có nhiều lý do để lo ngại, đồng thời nhà lãnh đạo trấn an những người đã tiêm phòng sẽ có thể tụ họp trong dịp lễ dù xuất hiện chủng mới Omicron. Đây không phải là tháng 3 vào năm 2020, trích lời ông Biden nói với phóng viên ở Nhà Trắng. Tuy nhiên, ông Biden vẫn tập trung nói về nguy cơ của những người chưa tiêm phòng. Ước tính cứ 4 người Mỹ thì có 1 người không tiêm vaccine. Tổng thống nói họ sẽ đối diện với nguy cơ cao hơn nhiều về nhập viện, thậm chí tử vong do COVID-19. Vào hôm thứ Ba, chính phủ Mỹ cũng ban hành biện pháp mới, huy động 1.000 bác sĩ quân y hỗ trợ các bệnh viện khủng hoảng vì COVID-19, đặc biệt khi chủng mới lây lan nhanh hơn. Theo WHO, chủng mới Omicron có thể khiến số ca nhiễm bệnh tăng gấp đôi. Sau mỗi 1 ngày rưỡi đến 3 ngày, chủng này hiện chiếm 73% tổng số ca nhiễm ở Mỹ. Trong bài phát biểu, ông Biden cũng chỉ trích một số nhân vật trên truyền hình cáp và mạng xã hội đã kiếm tiền nhờ lan truyền thông tin giả về vaccine. Tổng thống cáo buộc họ đã giết chết khán giả và những người theo dõi mình bằng thông tin sai lệch. Một hóa thạch 66 triệu năm tuổi của một con khủng long sơ sinh trong một quả trứng đã được khoa học tìm thấy và nghiên cứu. Theo công bố vào ngày 21 tháng 12, quả trứng khủng long đáng lẽ chỉ có vài ngày nữa là có thể ấp nở. Phát hiện khảo cổ học này cũng cho thấy điểm tương đồng to lớn giữa khủng long chân đốt và các loài chim, có khả năng chim đã tiến hóa từ khủng long. Phần xương hóa thạch của phôi thai được gọi là em bé Dinh Liang vì được phát hiện ở miền Nam Trung Quốc. Phôi chứa trong lớp vỏ rộng khoảng 15 cm có hình dạng giống quả trứng. Con non bên trong cuộn tròn giống hệt các loại chim hiện đại, mặc dù nó có những cánh tay tí hon và móng vuốt và không có cánh.
Fayan Wamsoma, nhà khảo cổ học đến từ Đại học Birmingham, Anh Quốc cho biết phần đầu của khủng long giống hệt như đầu chim mới chào đời, thậm chí còn có phần mỏ đặc trưng của nhóm khủng long Oviraptorosa. Đây là loài có họ hàng gần gũi với các loài chim hiện đại. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất vào chuyên mục Khám phá bí ẩn trong bản tin nóng, phát sóng vào lúc 14 giờ 30 phút hàng ngày trên kênh FBNC. Mời quý vị đón theo dõi.